bạn, thì hôm nay tiếp tục quay trở lại với video tiếp theo của Dũng đây. Thì anh em biết thì Dũng cũng đã cho anh em xem một số cái hình ảnh của một số anh bạn nào họ lên những cái dàn đồ mới cho chiếc xe nhìn nó rất bắt mắt. Thì hôm nay Dũng quay trở lại với anh em đây. Thì Dũng sẽ đưa anh em về một số cái miền quê nói chung là yên bình. Thì có một anh họ thích lên đời cho chiếc xe, thì đặc biệt là cái dòng Jupiter. Thì Jupiter thì anh em biết Jupiter có xăng cơ và Jupiter FI. Thì cái dòng Jupiter xăng cơ thì nó cũng đã lâu đời rồi. Thì anh bạn này nói chung là cũng rất trung thành với cái dòng fan của Jupiter, đặc biệt là Jupiter MX. Thì anh bạn này cũng đã lên cho dòng xe Jupiter MX này với số tiền cũng gần cả 100 triệu đó anh em. Thì nhìn chiếc xe thì nhìn coi nó gọn nhẹ thôi, nhưng thực tế thì dàn đồ thì anh em xem qua đi thì cực kỳ là chất lượng nha. Thì qua một số hình ảnh này thì mình chia sẻ lại cho anh em, một số anh em nào sử dụng cái dòng xe Jupiter MX thì anh em tham khảo và ngắm, để khi nào anh em muốn thay đổi hình dạng và màu sắc thì anh em cũng có thể là học hỏi kinh nghiệm nha. Ok, thì mời anh em xem qua.